Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh trung thu nhân đậu xanh trứng muối nha. Phần nhân thì béo bùi, thơm ngon, lớp bột thì mềm và có màu đẹp tự nhiên, vàng óng ánh luôn. Khuôn bánh làm rất là dễ sắc nét, thì ai cũng làm được ngay tại nhà luôn. Để đón cái Tết Trung thu này thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 200g đậu xanh, ngâm nước cho nở mềm ra. Các bạn sẽ cho vào trong nồi cơm điện mình nấu cùng với nửa lít nước. Nấu đậu cho chín giống như là nấu cơm vậy nha. Sau khi đậu đã chín thì mình cho vào đây là 150g đường, chút xíu muối. Mình xay bằng cái cối sinh tố cho nó mềm mịn, nếu mà có khô các bạn thêm chút nước. Xay cho mịn rồi sẽ cho vào trong chảo chống dính để mình đi xên nhân. Và xên nhân mình cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn, giúp cho nhân nó béo và nó bóng hơn. Xên nhân lúc đầu thì các bạn để lửa lớn đi nha, cho phần nước nó bốc hơi nhanh thì nhân nó mau khô. Nhưng bây giờ nó sẽ hơi sệt lại vậy nè. Lúc này thì mình để lửa trung bình và nó có độ sánh sệt thì mình sẽ cho vào đây là bột nếp chín hay là bột bánh dẻo. Mình sẽ cho 3 muỗng canh, nhưng mà mình chia ra khoảng 3 lần, mỗi lần 1 muỗng canh thôi, trộn cho đều. Sau khi phần bột nếp chín mình đã cho xong hết rồi, bây giờ các bạn để lửa thiệt là nhỏ nha. Và mình đảo đều, đảo đến khi nào nhân của mình nó khô ráo và nó kết dính thành khối mà nó không có bị chảy xệ nè. Mình sẽ lấy ra từng viên và không có bị chảy, như vậy là được. Sẽ tắt bếp chờ cho nhân nguội. Tiếp theo mình chuẩn bị đến phần bột nha. Mình dùng ở đây là 250g bột mì. Bột mì này cũng được, hoặc là bột mì đa dụng cũng được luôn. 170g nước đường, thì lượng nước đường này có thể thay đổi tùy theo bột cũ hay mới. 50g dầu ăn. Và đây là bơ đậu phộng thì mình dùng muỗng cà phê thôi. Baking soda 1/3 muỗng cà phê, chút xíu muối. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho muối nở vô trong thau nè. Bơ đậu phộng. Mình sẽ cho thêm chút muối cho cái vỏ bột nó đậm đà hơn á. Phần dầu ăn cũng cho vô luôn. Rồi mình cho nước đường vô luôn nha. Nước đường này thì mình làm các bạn xem thêm video mình để đường link trong phần mô tả. Trộn đều lên, nước đường có màu đẹp thì cái bánh của mình nó sẽ đẹp. Sẽ cho hết phần bột mì vô, rồi các bạn trộn lên. Nếu như có hơi khô thì mình cho thêm một chút xíu nước đường nữa. Trộn đến khi nào mà khối bột nó dẻo vậy nè và nó mịn nha, không còn thấy bột khô nữa là được, không cần phải nhồi. Mình sẽ đậy kín và để yên nửa tiếng cho bột nở ra. Phần nhân bây giờ nó nguội rồi, các bạn sẽ vo nhân nha. Mình sẽ vo mỗi viên nhân là 120g. Đây là 4 cái trứng muối, các bạn rửa sạch với rượu. Rồi mình cho một chút dầu mè, hấp 5 phút. Cho vào giữa cái phần nhân đậu xanh, vo tròn lại để có được viên nhân. Mình dùng 4 cái viên lớn, một khuôn là 180g. Mình sẽ cho cái viên bột qua bên cái miếng giấy dầu để cán ra cho nó dễ, nó không có bị dính. Và mình cán vậy với chút mình lấy lên nó láng bóng. Cán cho nó hơi mỏng mỏng ra ha. Vậy là được rồi. Bây giờ mình sẽ lấy cái viên nhân mình cho vào. Cái khuôn này 180g. Thì phần nhân là 120g, còn cái vỏ bột là 60g. Tổng cộng 180g cho khuôn. Cho cái bột nó áp sát vào trong nhân. Để khi mình cắt bánh ra, cái bánh của mình nó đều bột và đều nhân hơn. Túm cho nó sát, không có cho nó ló phần nhân ra bên ngoài. Rồi mình lăn cho nó tròn lại. Tương tự đây là khuôn 50g. Mình làm hết một lần luôn nha. Phủ bột khô lên cái viên bột. Các bạn sẽ lắc đều bột khô để chống dính. Mình cho vào trong khuôn. Đè xuống nha, cho nó sát sát xuống. Đè chút xíu rồi mình mở khuôn ra. Bánh sắc nét. Làm cái khuôn này các bạn đóng bánh dễ lắm.
Khuôn lớn mình cũng làm tương tự luôn nha. Mình cũng mở khuôn ra cái bông hoa. Mình có được 4 cái bánh 180g cùng với 8 cái bánh 50g. Nướng bằng nồi chiên hoặc là lò nướng cũng được. Chất bánh vô mình sẽ đem đi nướng. Bánh nhỏ mình nướng 7 phút nha. Khuôn này có 50g mà. Và nhiệt là 160 độ C. Hỗn hợp quét trứng có lòng đỏ trứng gà, 1 muỗng cà phê dầu mè cùng với 1 muỗng canh nước. Trộn đều lên để một chút nữa mình quét cái mặt bánh cho cái mặt bánh nó đẹp. Bánh nướng đã đủ thời gian thì bây giờ mình lấy bánh ra. Các bạn nhìn thấy xung quanh bánh nó vàng đều, nó khô ráo cái lớp bột. Như vậy là được, mình sẽ xịt nước đều và chờ cho bánh nguội. Tương tự thì mình nướng cái khuôn lớn. Khuôn lớn này thì mình sẽ nướng trong vòng 10 phút với nhiệt là 180 độ C. Quay trở lại bánh nhỏ, bây giờ mình thấy nó nguội rồi nè. Nó khô hết cái mặt nước rồi đó. Các bạn sẽ quét trứng lên trên mặt nha. Mình quét một lớp thật là mỏng để cho cái bánh nó có nét đẹp hơn. Quét phủ đều xung quanh cái viền bánh luôn. Làm kỹ kỹ thì cái bánh của mình nó đẹp. Mình quét xong hết rồi nè, 8 cái bánh. Rồi bây giờ sẽ đem đi nướng. Cái bánh lớn mình sẽ lấy ra, mình xịt nước cho nó nguội nha, để cho nó đừng có bị nứt. Sẽ nướng cái bánh nhỏ này. Lần 2 thì mình chỉ cần nướng 6 phút thôi. Với nhiệt 150 độ C. Bánh lớn sau khi đã khô, các bạn cũng lần lượt rồi cái mình quét cái mặt trứng lên trên mặt. Quét cho nó đều hết cái bánh. Sẽ đem nướng lần 2 10 phút với nhiệt là 160 độ C. Bánh đã nướng xong. Bánh này á, khi nướng xong á, cái đế dưới nó không có được vàng, các bạn cho vào cái chảo mình để thêm vài phút trên bếp ga nữa ha, với lửa nhỏ cho nó vàng đều cái mặt dưới. Đây là toàn bộ phần bánh mình đã để được 1 ngày á. Bánh nhân ngọt á, thì nó sẽ mềm hơn cái nhân thập cẩm, cho nên là các bạn để 1 ngày là nó mềm ngon lắm rồi. Hoặc là mình để 1 buổi là mình thấy nó cũng mềm. Có màu đẹp ha. Đế dưới mình nướng thêm lên trên cái chảo nè, nó vàng đều. Còn cái bánh thập cẩm á, mà các bạn phải để ít nhất 2 ngày thì cái vỏ bột nó mới mềm được. Đây mình để 1 ngày nè. Nó có lên được cái chất dầu và nó cũng mềm mà đắp. Sẽ cắt bánh ra. Lần trước á, thì mình có làm nhân khoai môn và nhân thập cẩm rồi. Hôm nay thì mình làm với nhân đậu xanh trứng muối. Trứng muối nằm ở giữa bánh, nhìn cái bánh nó cũng bắt mắt hơn. Công thức dễ dàng, ai cũng làm thành công ngay tại nhà luôn. Bánh nhỏ 50g thì mình không có dùng trứng muối nha. Mình làm nhân đậu xanh không à. Ai thích ăn bánh không thì làm kiểu này. Còn thích có trứng muối thì thêm trứng muối vào. Phần nhân rất là dẻo mịn ha. Vỏ bột có màu đẹp nè, mềm ngon, không hề bị cứng. Mình làm nhân bánh rất là ngọt đậm đà luôn á. Làm nhân ngọt á, thì các bạn làm ngọt đậm đà thì mình để bánh được lâu. Còn làm mà nó hơi lạc á, thì để ít lắm. Thì mình để được khoảng tuần lễ thôi. Bánh càng ngọt thì mình để được càng lâu. Bánh này thì mình để được nửa tháng nha. Nhìn rất là đẹp luôn. Và bảo quản thì các bạn cho vào trong túi, nhớ có thêm gói hút ẩm. Nếu mà không có gói hút ẩm á, thì phải để vào ngăn mát tủ lạnh. Khi nào dùng thì mình lấy mình dùng. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.